các bạn. Dọc theo hành trình thơ Tố Hữu, ta được tiếp cận những mốc son lịch sử mang ý nghĩa thời đại, mang dấu ấn con người lãnh tụ Hồ Chí Minh. Thế nhưng, ít khi ta dừng lại và tự hỏi, vì sao cũng với thời gian đó, với không gian đó, Tố Hữu lại có thể làm được những điều quá vĩ đại như thế? 3 ngày sau khi bác mất, ngày 6 tháng 9 năm 1969, ông đã kịp hoàn thành bài thơ dài Bác ơi, viết trong thấm đẫm nước mắt đau thương. Ngay những ngày sau đó, bác sĩ chẩn đoán ông bị bệnh máu trắng. Nghĩ mình không chữa khỏi, một tháng sau, trường ca theo chân bác với độ dài gần gấp 10 lần bài thơ Bác ơi được ông viết xong. Về chi tiết này, nếu nói đến nay, trong văn học Nga và thế giới, chưa có bản trường ca nào viết Lenin thấm thía và có tầm vóc như trường ca Vladimir Ilyich Lenin của Mayakovsky viết năm 1924, thì ở Việt Nam cũng sẽ còn rất lâu hoặc không bao giờ còn có bản trường ca nào viết về Hồ Chí Minh lại thấm thía và có tầm vóc như Theo Chân Bác của nhà thơ Tố Hữu viết tháng 1 năm 1970. Xin mời các bạn kiên nhẫn cùng tôi nghe lại hết trường ca này. Theo chân bác. Tháng năm ơi, có thể nào quên hàng bóng cờ tang thắt dài đen, dù giữa lòng đau ta nhớ mãi cuộc đời như ngọn lửa đầu tiên. Tôi viết bài thơ mừng thọ bác năm nay vừa tuổi 80 tròn, chắc như thường lệ người đi vắng để mọi lời ca tặng nước non. Tôi viết bài thơ cho các con mai sau được thấy bác như còn, phơ phơ tóc bạc chòm râu mát, đôi dép mòn đi in dấu son. Xin nhớ từ đây nhớ lại ngày bác Hồ từ giã cõi hôm nay, 79 tuổi xuân trong sáng vào cuộc trường sinh nhẹ cánh bay. Lạ thay sức mạnh của tâm hồn, mắt vẫn tươi như suối tận nguồn, tay nhịp cho đời cao tiếng hát, trời thu xanh ngắt sáng tuyên ngôn. Như thế, người đi phút cuối cùng nhẹ nhàng, thanh tịnh rất ung dung, lời di chúc gửi êm bên gối, quên nỗi mình đau để nhớ chung. Bác ơi, thôi lập rồi chăng một trái tim đỏ như sao hỏa, sáng sao kim, muốn òa nức nở bên em nhỏ, nước mắt ta đành nuốt lặng im. Cứ nghĩ hồn thơm đang tái sinh, ngôi sao ấy lặn hóa bình minh, cơn mưa vừa tạnh ba đỉnh nắng, bác đứng trên kia vẫy gọi mình. Súng hãy gầm lên nén xót đau, hãy lao ráo lệ ngừng cao đầu, chỉ xin nhớ để lời đêm trước, đốt pháo hoa mừng đến lễ sau. Bác đi, di chúc dục lòng ta cho cả muôn đời một khúc ca, lẽ sống niềm tin mong ước lớn và tình thương ơn nghĩa bao la. Tôi trở về quê bác làng sen, ơi hoa sen đẹp của bùn đen, làng quen như thể quê chung vậy, mấy dãy ao chua mảnh đất phèn. Thăm lại vườn xưa mái cỏ chanh, thương hàng dâm bụt luống rau xanh, ba gian nhà trống nồm đưa võng, một chiếc giường tre chiếu mỏng manh. Ôi sáng hè vui bác trở về, vẫn không quên lối cũ tình quê, bản xưa còn nhớ khi câu cá, nhớ quả cà ngon, nhớ gốc chè.
nhớ những năm nào, máu cửa rào, thân yêu hai tiếng gọi đồng bào. Phận nghèo, nước mất, dân nô lệ, đêm tối trời mây chẳng ánh sao. Đã tắt lâu rồi, lửa nghĩa quân, Phan Đình Phùng đó, Tống Duy Tân, Nguyễn Trung Trực lại, Hoàng Hoa Thám, đầu dám thay đầu, chân nối chân. Muốn dặm đường xa, biết đến đâu, Phan Thu Trinh lạc lối trời Âu, Phan Bội Châu, câu thơ dậy sóng, bạn cùng ai, đất khách dãi dầu. Cha đã đi đầy, đau nỗi riêng, còn nghe tiếng gót nặng dây xiềng. Mẹ nằm dưới đất hay trăng hỡi, xin sáng lòng con ngọn lửa thiêng. Từ đó, người đi những bước đầu, lênh đênh bốn biển một con tàu. Cuộc đời sóng gió trong than bụi, tay đốt lò, lau chảo, thái rau. Mở mắt trông quanh màu sắc mới, những bờ biển lạ, nước nông sâu. Á Âu đâu cũng lòng trong đục, vàng máu chia hai cảnh khổ giàu. Muôn nỗi đời như ánh trắng đen, bâng khuâng đêm lành thức bên đèn. Một hòn gạch nóng nung tâm huyết, màu bánh mì con nuôi chí bền. Bao nẻo đường đi, bước trước sau, một câu hỏi lớn hướng về đâu. Năm châu thăm thẳm chờ im tiếng, khách thánh hiền lâu đã nhạt màu. Răng đi, quay lại kiếp xa xưa, dệt tấm lòng nhân đừng gió mưa. Nghiệp lớn tôn văn vừa dựng đó, trăm năm tay lái vững vàng chưa. Ôi nhân loại, địa cầu cháy bỏng, lò sát sinh ngập máu xương rơi. Lũ đế quốc như bầy quỷ sống, nướng người ăn, nhảy nhót reo cười. Bỗng sấm nổ, giảng đông chớp giật, hoan hô cách mạng tháng 10 Nga. Tủ sắt ngai vàng quăng xuống đất, công nông ta làm chủ đời ta. Xóm thợ Paris nghèo cuối ngõ, tưng bừng gác trọ đón bình minh. Mác Lênin đến từng trang đỏ, chân lý đây rồi lẽ tử sinh. Đứng dậy ơi người cùng khổ ơi, tiếng chuông ta đánh dục liên hồi. Hãy bay đi, hãy bay qua sóng, về nước non xa thức tỉnh đời. Tháng riêng mặc tư khoa tuyết trắng, một người đi quên rét bút xương. Từ xa đến lòng đau chịu nặng, giữa dòng người im lặng trên đường. Anh tìm ai? Lenin vĩ đại, tinh hoa trái đất chất kim cương. Con người đẹp nhất trong nhân loại, trí tuệ tình yêu của bốn phương. Lenin ơi, người thầy người cha, niềm tin trong sáng mãi lòng ta. Đêm nay nằm đó mà thanh thản, vầng trán mênh mông tỏa chói lòa. Tưởng nghe tiếng người vang dục bước, hãy trở về châu Á trẻ trung. Hỡi người trai Việt Nam yêu nước, thổi bùng lên ngọn lửa anh hùng. Về phương Đông, ta về phương Đông, cùng phương Tây dương ngọn cờ hồng. Đi ta đi anh em đồng chí, chặt xiềng gông, chặt hết xiềng gông. Chào Trung Quốc, chào sôi sức sống, chào Quảng Châu công xã chính quyền. Đất tươi tốt, đây mùa gieo giống, hỡi thanh niên cách mạng vùng lên. Hồn nước gọi tiếng bom xa diện, trái tim hồng thái nổ vang trời. Máu thơm tưới mầm non xuân đến, vui lại rồi tổ quốc ta ơi. Bác về kia, đảng đã ra đời, trải mấy phong trần tuổi 40.
tay bác cầm tay đồng chí trẻ, tiến lên thời đại dục chân người. Ôi sức trẻ xưa trai phủ đồng, vươn vai lớn bổng dậy nghìn cân, cưỡi lưng ngựa sắt bay phun lửa, nhổ bụi che làng đuổi giặc Ân. Như thế buổi xuất quân hùng vĩ, chúng ta đi quyết chí tự hào, đường cách mệnh sáng ngời chân lý, đảng cầm cương lịch sử lên cao. Hãy nghe khúc nhạc đầu hùng tráng, bản trường ca chiến đấu Việt Nam, chống Xô Viết rung trời cách mạng, cờ búa liềm đỏ đất hồng lam. Khủng bố trắng máu rầm mặt đất, chật Côn Lôn lao bảo Sơn La, muôn chiến sĩ một lòng bất khuất, chỉ thương người xương huyết môn ba. Nguyễn Ái Quốc, ôi tên tha thiết của đời ta, người ở phương nào, gió, ơi chim có biết, một người tù cất cánh bay cao. Ta lại dấn chân vào trận mới, sóng người dâng ngập lối biểu tình, rầm rộ cuộc diễu binh vĩ đại, vì tự do, cơm áo, hòa bình. Và những ngày qua, những tháng qua, thư về từng lá ấm lòng ta, đường dài nẻo ngắn lời khuyên rằng, trăm nỗi buồn vui việc nước nhà. Chiến tranh nổ, gần xa hùng sói, cắn cổ nhau, Pháp bại Nhật vào, thân một cổ hai tròng buộc trói, phải vùng lên này súng này dao. Bắc Sơn gọi, Nam Kỳ nổi dậy, sống một ngày hơn mấy mươi năm, lửa căm giận sôi dòng máu chảy, sức mỗi người bỗng hóa thành trăm. Chiều thu ấy đến Diên An, có một hồng quân tay nóng gian, đẩy chiếc xe bò lên với bạn, rồi đi lần bước xuống phương Nam. Ôi sáng xuân nay xuân 41, trắng rừng biên giới nở hoa mơ, bác về im lặng con chim hót, khánh thoát bờ lau vui ngẩn ngơ. Bác đã về đây tổ quốc ơi, nhớ thương hòn đất ấm hơi người, 30 năm ấy chân không nghỉ, mà đến bây giờ mới tới nơi. Ai đã đến, ai chưa đến đó, có hòn núi Mác, suối Lenin, hãy về thăm quê ta Bác Bó, nơi bác về nguồn nước mới sinh. Hỏi dòng khe ấy, hỏi che lau, những tháng ngày xưa bác ở đâu, núi vẫn nghiêng đầu nghe vách đá, hát cùng cây lá gió ngàn sâu. Hát rằng sáng ra bờ suối, tối vào hang, cháo bẹ rau măng vẫn sẵn sàng, bàn đá trông chênh dịch sử đàn, cuộc đời cách mạng thật là sang. Hang lạnh nhớ tay người đốt củi, bập bùng lửa cháy suốt đêm thâu, ai hay ngọn lửa trong hang núi mà sáng muôn lòng vạn kiếp sau. Ngày hội lớn trung ương quanh bác, dán tre vừa lợp ấm tình thương, lịch sử hôm nay đầu ngọn thác, gọi toàn dân cứu nước lên đường. Việt Minh hai tiếng dậy biên khu, truyền khắp dân gian đuổi giặc thù, cây đá mừng reo theo mỗi bước, sớm hôm xóm núi bóng già thu. Lam Sơn dậy một vùng núi đỏ, du kích quân dồn dã thao trường, cao Bắc làng khơi dòng thác Đồ, chảy về xuôi mở lối đại dương. Lại thương nỗi đọa đầy thân bác, 14 trăng tê tái gông cùm, ôi chân yếu mắt mờ tóc bạc, mà thơ bay cánh hạc ung dung. Xích Liên gờ rác đất trời vang động, én thu sang mừng bác lại về, hoan hô đuổi tuyên truyền giải phóng, buổi ra quân gươm nóng lời thề.
già nào, trẻ nào, đàn ông nào, đàn bà nào, kẻ có súng dùng súng, kẻ có dao dùng dao, thấy Tây cứ chém phứa, thấy Nhật cứ chặt nhào. Ào ào ào, ào ào ào, đường tiến công xuyên núi xôn xao, Bác đã về xuôi chào đại hội, tiến quân ca sôi nổi tân trào. Tổng khởi nghĩa lệnh truyền đêm trước, sáng quân ra giải phóng Thái Nguyên, Hà Nội, Huế, Sài Gòn cả nước đứng lên ta giành hết chính quyền. Việt Nam ta lại gọi tên mình, hạnh phúc nào hơn được tái sinh, mát già ông cha nghìn thuở trước, cho đời hai tiếng mới quang vinh. Hôm nay sáng mồng 2 tháng 9, thủ đô hoa vàng nắng Ba Đình, muôn kiều tim chờ chim cũng nín, bỗng vang lên tiếng hát ân tình, Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh. Người đứng trên đài lặng phút giây, trong đàn con đó vẫy hai tay, cao cao vầng trán ngời đôi mắt, độc lập bây giờ mới thấy đây. Người đọc tuyên ngôn rồi chợt hỏi, đồng bào nghe tôi nói rõ không? Ôi câu hỏi hơn một lời kêu gọi, rất đơn sơ mà ấm bao lòng. Cả muôn triệu một lời đáp có, như Trường Sơn say gió biển Đông. Vâng, Bác nói chúng con nghe rõ, mỗi tiếng người mang nặng núi sông. Trời bỗng xanh hơn, nắng chói lòa, ta nhìn lên Bác nhìn ta, bốn phương chắc cũng nhìn ta đó, nước Việt Nam dân chủ cộng hòa. Ta đứng đây lẫm liệt đường hoàng, như thạch xanh khí phách hiên ngang, lưng đàn tay búa tay dương nỏ, chém mãng xà vương giết đại bàng. Chúng đến đó cả bầy hùm sói, Pháp theo anh một giống thực dân, máu đã chảy miền Nam đã gọi, những chuyến tàu hối hả ra quân. Ghê thay lũ ô binh thổ phỉ, kéo vào ăn miền Bắc xác xơ, nguy vận nước mong manh đầu chỉ, sức toàn dân quyết giữ cơ đồ. Bác Hổ thức năm canh không ngủ, nghe phong ba gào thét đá gành, vững tay lái ôi người thủy thủ, đã từng quen bốn biển lênh đênh. Người trong gió bỏ buồm chọn lúc, nước cờ hay xoay vàn kiêu binh, lòng nhẫn nhục quyết không khuất phục, yêu hòa bình đâu sợ chiến tranh. Giặc đã đánh thì ta quyết đánh, thà hy sinh tất cả không nao. Lời Bác gọi nửa đêm vang lệnh, hãy xông lên chiến sĩ đồng bào. Cả nước đáp một lời quyết thắng, phố phường răng chiến lũy vươn cao, xóm thôn dựng pháo đài đứng thẳng, te thành trông người quá anh hào. Trải 9 năm trường đi kháng chiến, gót chân trơn càng luyện tinh thần, con suối nhỏ cũng mang hồn biển, mỗi đời riêng lớn giữa lòng dân. Ta có Bác dẫn đường lên trước, Bác cùng ta mỗi bước gian lao, vui sao buổi hành quân nắng lửa, bỗng gặp người lưng ngựa đèo cao. Thương sao sáng lên đường ra trận, người đến thăm ta vượt lũ nguồn. Nhớ sao giữa chiến trường lửa đạn, người đứng trông ta đánh diệt đồn. Trông người lên non xem trận địa, vạn trùng núi đỡ vạn trùng mây, quân ta khi mạnh nuốt ngưu đầu, thề diệt xâm lăng lũ sói cầy. Ôi những chiều mưa đầm lá cỏ, Bác vào tươi mỗi lán lều con, bữa cơm muối măng non bí đỏ, tháng ngày vui có Bác mà ngon. Nơi Bác ở sàng mây vách gió, sáng nghe chim rừng gáy bên nhà, đêm trắng một ngọn đèn thêu nhỏ, tiếng suối trong như tiếng hát xa.
tiếng hát xa đưa, muôn tiếng hát Điện Biên trời đất dậy tin mừng. Bác Hồ khẽ vuốt tròm râu mát, gió sớm đưa hương ngát cả rừng. Điện Biên lừng lẫy Việt Nam ta, vang tiếng kèn vui gọi mọi nhà, mời bạn gần xa ra tuyến lửa, mở đường giải phóng Á Phi La. Chiếc vẹn tròn vui đã sáng tươi, đường lên hạnh phúc đỏ chân trời. 4.000 năm cũ bao mơ ước đã được hôm nay rạng mặt người. Chung sức lại, ơi anh ơi chị, ruộng đồng ta, nhà máy ta đây, chỉ hai tiếng thân yêu đồng chí đã thương rồi ấm những bàn tay. Đơn giản vậy, cơm ăn áo mặc của ta nay nặng biết bao tình, cả không khí trời xanh miền Bắc cũng trong như lòng bác thương mình. Muôn dặm ta đi mới bước đầu, nhớ lời bác dạy dễ quên đâu, nước non còn nỗi đau chia cắt, Nam Bắc hai miền ta có nhau. Giặc Mỹ ngông cuồng đã đến đây, hắn thường đem súng dọa Đông Tây, lương tâm quen khói vàng mua bán, có chúng ta đây diệt chúng mày. Máu đọng chưa khô, máu lại đầy, hơi miền Nam trăm đắng nghìn cay, 25 năm chẳng rời tay súng, đi trước về sau đã dạ dày. Hỡi miền Bắc đó nặng đôi vai, gánh cả non sông vượt dặm dài, xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước, mà lòng phơi phới gầy tương lai. Ơi, đất anh hùng dễ mấy mươi, chìm trong khói lửa vẫn xanh tươi, mưa bom bao đạn lòng thanh thản, nhạt muối vơi cơm miệng vẫn cười. Thời đại lớn cho ta đôi cánh, không có gì hơn độc lập tự do, 40 thế kỷ cùng ra trận, có đảng ta đây có bác Hồ. Ta hiểu miền Nam thương nhớ bác, nóng lòng mong đợi bác vào thăm. Ta hiểu đêm đêm nghe gió gác, bác thường trăn trở nhớ miền Nam. Ai nói dùng ta hết tấm lòng, bác Hồ thương nhớ mỗi dòng sông, mỗi hòn núi ở miền Nam đó, như thịt da ta giỏ máu hồng. Bản đồ bên vách treo không nói, in mãi bàn tay bác chỉ đường. Tấm lịch ngày ngày nghe bác hỏi, hôm nay đâu thắng ở tiền phương. Ơi anh giải phóng chân không mỏi, mỗi bước hành quân mỗi chiến công, có thấy âm lòng nghe bác gọi, sáng đường đôi mắt bác hằng trông. Các anh các chị ở trong ra, những đứa con yêu trở lại nhà, có phải mỗi lần ra gặp bác vui như trẻ lại cùng ta. Ôi nụ cười vui của bác Hồ, miền Nam đánh giỏi Mỹ thua to. Bác ơi con biết con chưa giỏi, quét sạch đường đi để bác vô. Còn những ai chưa được một lần trong đời gặp bác, hãy nhanh chân tiến lên phía trước, trên cao ấy bác vẫn đưa tay đón lại gần. Bác vẫn đi kia giữa cánh đồng, thăm từng ruộng lúa hỏi từng bông, ghé từng hợp tác qua thôn xóm, xem mấy trường tươi mấy giếng trong. Bác vẫn về kia những sớm trưa, hỏi lò than xưởng máy ràng tơ, hỏi anh hỏi chị công nhân ấy, vàng ngọc thi đua được mấy giờ. Ơi anh bộ đội chân mâm pháo, mắt lượn trời cao dõi bóng mây, có thấy bốn mùa quên nắng bão, bên ta bác vẫn thức đêm ngày. Biết chăng hỡi mẹ rất anh hùng, con mấy lần đi lập chiến công, hỡi chị hằng trong ngày thắng trận, bác khuyên thương nhớ vững bền lòng. Và các em có hiểu vì sao lòng bác mênh mông vẫn rạt rào, yêu nụ mầm non yêu tuổi trẻ, biển thường yêu vậy sóng xôn xao.
Vì sao trái đất nặng ân tình nhắc mãi tên người Hồ Chí Minh, như một niềm tin, như dũng khí, như lòng nhân nghĩa, đức hy sinh. Đâu chẳng vang lời Bác thiết tha, đời vui tiếng Bác ấm muôn nhà. Bác đi đâu cũng nghe chân bước, như gió xuân về đất nở hoa. Nếu có hôm nào ta vắng Bác, chắc là người bận chuyến đi xa. Ơi đàn em nhỏ quên ca hát, hãy lớn ngoan như Bác có nhà. Anh dắt em vào cõi Bác xưa, đường xoài hoa trắng nắng đu đưa. Có hồ nước lặng sôi tâm cá, có bưởi cam thơm mát bóng dừa. Có rào dâm bụt đỏ hoa quê, như cổng nhà xưa Bác trở về. Có bốn mùa rau tươi tốt lá, như những ngày cháo bè măng tre. Nhà gác đơn sơ một góc vườn, gỗ thường mộc mạc chẳng mùi sơn. Giường mây chiếu cói nương chăn gối, tủ nhỏ vừa treo mấy áo sờn. Máy chữ thôi reo nhớ ngón đàn, thong dong chiếc gậy gác bên bàn. Còn đôi dép cũ mòn quai gót, Bác vẫn thường đi giữa thế gian. Bụt mọc dầm chân đứng đợi ai, quanh hồ thấp thoáng bóng hôm mai. Ngọn đèn kia thức bên ai đó, mà dạ hương còn phản phất bay. Ô vẫn còn đây của các em, chồng thư mới mở Bác đang xem. Chắc người thương lắm lòng con trẻ, nên để bâng khuâng gió động rèm. Con cá rô ơi chớ có buồn, chiều chiều Bác vẫn gọi rô luôn. Dừa ơi cứ nở hoa đơm trái, Bác vẫn chăm tay tưới ướt bồn. Ôi lòng Bác vậy cứ thương ta, thương cuộc đời chung, thương cỏ hoa. Chỉ biết quên mình cho hết thảy, như dòng sông chảy nặng phù sa. Như đỉnh non cao tự giấu hình, trong rừng xanh lá ghét hư vinh. Bác mong con cháu mau khôn lớn, nối gót ông cha bước kịp mình. Ta vào thăm Bác, gặp Lenin, trán rồng yêu thương, dõi mắt nhìn. Người đến cùng ta ngồi với Bác, như hình với bóng một anh linh. Bác ơi, xin để người yên giấc mộng say, còn trời đất đó nước non đây. Còn 30 chiều con Nam Bắc, quyết thắng bền gan tay nắm tay. Còn chiều anh em đồng chí đó, 40 năm đảng óc tim này. Nhớ lời di chúc theo chân Bác, lên những tầng cao thẳng cánh bay. Ngày mai thống nhất lại non sông, mẹ được gần con, vợ gần chồng. Ôi đến ngày ta vui sướng nhất, thỏa lòng Bác lại trở về trông. Đời sẽ tươi hơn xây dựng mới, đàng hoàng to đẹp sáng trời đông. Tuổi xanh vững bước lên phơi phới, đi tới như lòng Bác ước mong. Đem ngày gần lại đổi năm xa, nghĩa lớn tình chung vẫn ruột rà. Bốn biển anh em hòa hợp lại, trăm đường một hướng nở muôn hoa. Bác ơi, Tết đến giao thừa đó, vẫn đón nghe thơ Bác mọi lần. Ríu rít đàn em vui pháo nổ, tưởng nghìn tay Bác vỗ sang xuân.